Ngày 18 tháng 5 năm 2022 thêm 1.830 ca mắc COVID-19 trong cả nước. Bản tin phòng chống dịch COVID-19 ngày 18 tháng 5 của Bộ Y tế cho biết có 1.831 ca mắc COVID-19 tại 48 tỉnh, thành phố. Trong ngày số khỏi bệnh nhiều gấp gần 5 lần số mắc mới, ca tử vong giảm xuống so với hôm qua, chỉ có một trường hợp. Tính từ 16 giờ ngày 17 tháng 5 đến 16 giờ ngày 18 tháng 5. Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 1.831 ca nhiễm mới, trong đó 1 ca nhập cảnh và 1.830 ca ghi nhận trong nước, tăng 45 ca so với ngày trước đó tại 48 tỉnh. Thành phố có 1.557 ca trong cộng đồng. Các tỉnh, thành phố ghi nhận ca bệnh như sau: Hà Nội 403, Vĩnh Phúc 139, Phú Thọ 125, Bắc Ninh 80, Nghệ An 80, Yên Bái 70, Hải Phòng 70. Quảng Ninh 69, Tuyên Quang 52, Bắc Cạn 49, Thành phố Hồ Chí Minh 45, Hải Dương 41, Thái Bình 40, Thái Nguyên 40, Lào Cai 39, Quảng Bình 36, Đà Nẵng 33, Nam Định 32, Quảng Trị 31. Sơn La 30, Hưng Yên 27, Hà Tĩnh 23, Lâm Đồng 21, Bình Dương 20, Hòa Bình 20, Hà Nam 20, Lạng Sơn 20, Bình Phước 19, Cao Bằng 16, Điện Biên 16, Ninh Bình 15, Gia Lai 12. Tây Ninh 11, Bắc Giang 10, Hà Giang 10, Thanh Hóa 9, Lai Châu 8, Bình Định 7, Long An 6, Bà Rịa Vũng Tàu 6, Cà Mau 5, Khánh Hòa 5, Quảng Ngãi 5, Vĩnh Long 4, Cần Thơ 4, Phú Yên 4, Đồng Tháp 2, Bạc Liêu 1. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó: Hải Dương -30, Nghệ An -17, Hà Nội -16. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó: Hải Phòng +70, Bắc Ninh +29, Lâm Đồng +21. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua 2.118 ca một ngày. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 10.701.796 ca nhiễm, đứng thứ 12 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 104 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 108.124 ca nhiễm. Đợt dịch thứ tư, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 10.694.040 ca. Trong đó có 9.370.477 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Hà Nội 1.596.360, Thành phố Hồ Chí Minh 609.054, Nghệ An 483.750, Bắc Giang 386.472, Bình Dương 383.739. Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 8.437 ca. Tổng số ca được điều trị khỏi 9.373.294 ca. Thở oxy qua mặt nạ 172 ca. Thở oxy dòng cao SFNC 19 ca. Thở máy không xâm lấn 2 ca. Thở máy xâm lấn 11 ca. ECMO 2 ca. Từ 17 giờ 30 ngày 17 tháng 5 đến 17 giờ 30 ngày 18 tháng 5 ghi nhận 1 ca tử vong tại Hà Nội 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua 2 ca. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 43.072 ca, chiếm tỷ lệ 0,4% so với tổng số ca nhiễm. Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 phần 227 vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 phần 227 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới. So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 phần 49, xếp thứ 3 ASEAN, tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 25 phần 49 quốc gia. Vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 4 ASEAN. Trong ngày 17 tháng 5 có 204.108 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm.
Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 217.581.267 liều, trong đó số liều tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên là 197.387.125 liều, mũi 1 là 71.468.631 liều, mũi 2 là 68.692.676 liều, mũi 3 là 1.506.133 liều, mũi bổ sung là 14.808.574 liều. Mũi nhắc lại lần 1 là 40.875.428 liều, mũi nhắc lại lần 2 là 35.683 liều. Số liều tiêm cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi là 17.412.682 liều, mũi 1 là 8.922.911 liều, mũi 2 là 8.489.771 liều. Số liều tiêm cho trẻ từ 5 tháng 11 tuổi là 2.781.460 liều, mũi 1 là 2.780.225 liều, mũi 2 là 1.235 liều.